Xin chào mọi người. Tôi xin tự giới thiệu, tôi là Hoàng Quốc Thanh. Tôi đang ở một cái vị trí rất là đẹp, đẹp về cảnh, đẹp về cái triết lý nhân văn trong cái mô hình tôi đang làm ở đây. Đây là một cái rừng tự nhiên tại xã Phúc Yên, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang. Thì vô tình cách đây 3 năm tôi đi phượt, thì tôi cũng đang viết cuốn sách về Nam Dược Ký Sự, là đi chụp hình những cây thuốc ở rừng tự nhiên. Thì vô tình tham quan rừng thì rất ngạc nhiên, ở huyện Lâm Bình này thì cái rừng tự nhiên nó còn rất nhiều so với các tỉnh khác. Nó có cây gỗ đa tầng, cây tầng thấp, thậm chí ở dưới đây còn những cây dược liệu luôn. Tuy nhiên về cái số lượng nó không còn nhiều. Vì thế khi tôi đứng tại cũng vị trí này, tôi mới nghĩ ra một cái mô hình, đó là trồng cây dược liệu dưới tán rừng. Là huyện vùng sâu vùng xa của tỉnh Tuyên Quang, địa hình bị chia cắt bởi nhiều dãy núi cao mà chủ yếu là núi đá vôi và khe sâu, độ che phủ rừng chiếm trên 78%. Địa hình dốc nhưng các thiên tai như lũ ống, lũ quét là rất ít. Đó là sự hiệu quả của việc quản lý bảo vệ rừng. Với hệ thực vật dược liệu bản địa phong phú tại rừng nguyên sinh và diện tích rừng sản xuất với hệ sinh thái còn tương đối tốt so với tỉnh khác, ý tưởng của anh Hoàng Quốc Thanh dường như là ý tưởng đầu tiên tại Việt Nam nói chung và tỉnh Tuyên Quang nói riêng về áp dụng mô hình nông nghiệp thuận tự nhiên. Bản chất thì do Thanh thì yêu rừng thôi. Nếu nói từ liều thì đúng là liều về mặt kinh tế, nhưng do mình nghĩ thôi, cái điều đơn giản nhất ban đầu nghĩ cứ trồng cây thôi, gây rừng thôi. Thì những cái tỉnh khác họ đang phá những hệ rừng tự nhiên để họ trồng cái cây keo hay cây mỡ, thì nó đã giúp cho bà con đã một số cơ số về thu nhập. Thì thường người ta gọi là cây xóa đói giảm nghèo ở miền núi. Đó. Tuy nhiên bây giờ với một cái nhận thức về cái nhu cầu hiện nay về cây dược liệu cho các công ty dược ở Việt Nam, thì hiện nay theo thống kê của Bộ Y tế thì những cây dược liệu để đáp ứng cái nhu cầu tìm nguồn nguyên liệu để sản xuất trong cái nhà máy nó mới khoảng 30%. Mình đang phải nhập khẩu 70% lần. Vì thế thì Thanh nghĩ mình sẽ tiên phong. Rừng nguyên sinh với đa dạng hệ sinh thái và đặc biệt, nơi đây như kho dược liệu với nhiều loại dược liệu quý hiếm như khôi nhung, hương thảo, trinh nữ hoàng cung, cỏ ngọt, hà thủ ô, ba kích, thất diệp nhất chi hoa. Vào năm 2021, giảng viên Hoàng Quốc Thanh đã quyết định vượt ngàn cây số từ Nam ra Bắc đến vùng núi xa xôi, trở thành anh nông dân, mua 5 hecta rừng sản xuất để trồng cây dược liệu. Xác định cắm bản trên mảnh đất Lâm Bình, anh Thanh đã thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vườn rừng thảo dược, cắm chốt trên đỉnh núi ở Bản Thàng, xã Phúc Yên, huyện Lâm Bình, tự mình đi một hướng đi, vừa mạo hiểm nhưng đầy ý nghĩa. Nguyên tắc là không có cày xới đất, thậm chí ở những cái rừng tự nhiên đây là đất nó mùn, nó cỡ 10 phân, 20 phân, thì thậm chí mình không cần bón phân hữu cơ nữa. Và đặc biệt ở đây có những triết lý rất là thú vị là không tưới nước luôn. Với cái mô hình là nó dưới tán rừng á, và xung quanh đây có một cái con sông Găm nó bao bọc, thì sáng sớm sương lên nó tạo độ ẩm rất là tốt. Mình hay nói đùa cây dược liệu ở dưới cái tán rừng á, thì cái cây dược liệu mình gọi là cây ATM. Còn những cái cây rừng tự nhiên từ cái thảm thực vật, cây dây leo và cái cây tường cao á, đó là cây cộng sinh với cái cây mình trồng. Ví dụ ở trong vườn chúng tôi á, đất mà nó không có cây tường cao á, thì chúng tôi vẫn trồng cây dược liệu. Thì lúc này chúng tôi sẽ trồng cái cây cỏ vetiver. Vì cái cây cỏ vơ cái bộ rễ nó sẽ giúp cho giữ nước. Cái thứ hai là sẽ lấy cái sinh khối của lá cỏ để tấp phủ, để giữ ẩm cho đất. Còn khi mà mưa xuống nó sẽ chống xói mòn đất. Trước tôi là cũng đi làm việc xong là gặp anh Thanh về, ông bảo lên tôi lên trồng cây dược liệu cho ông để cho làm thuốc dược liệu cho bà con
trong xã và trong huyện, trong tỉnh, cả nước. Nhất tin tưởng của anh Thanh tuần Sài Gòn với ra tận đây, xong là mua đất ở trong Lâm Bình. Cái công việc trồng này là cũng có cái này là làm cây thuốc trồng cho để chữa bệnh cho bà con. Cái cây hà thủ ô này là tôi chưa được trồng bao giờ. Bây giờ thì cháu Thanh mới cho để làm dược liệu, để cho tôi tặng cho tôi thì tôi làm thôi. Tôi cũng không biết bán cho nào nữa, để cháu Thanh này khác giới thiệu người về mua cho. Mình mai lên với vườn của cháu Thanh, cắt ngọn về làm giống tiếp, không cần phải mua nữa. Trước đây ấy, thì bà con chủ yếu là phát triển rừng và tập trung bảo vệ rừng. Nhưng tuy nhiên không thực sự tạo cho người dân có cái thu nhập cao. Cái mô hình này thì hy vọng nó sẽ đem lại cái hiệu quả kinh tế cao, mà nó vẫn đạt được cái mục tiêu đó là để giữ rừng một cách bền vững, nhưng cái hiệu quả sinh kế của bà con nó sẽ được tăng lên rất nhiều lần so với những cái mô hình trước đây. Từ cái khái niệm là sản xuất nông nghiệp, người nông dân phải nghĩ đến gọi là chúng ta đang làm kinh tế nông nghiệp. Mà làm kinh tế thì có một câu là nơi nào có rủi ro nhiều, nơi đó có lợi nhuận nhiều. Anh ở Sài Gòn, anh bán thuốc hay bán trà đi, nó sẽ không bằng một cái em người dân tộc đang trồng tại cái cây thuốc ở rừng đó giới thiệu. Thì chứng tỏ bây giờ cái đồng bào dân tộc đang có lợi thế rất nhiều nhờ thế giới phẳng để sản xuất hàng hóa, mà để có khách hàng thì chúng ta làm có chất lượng. Có chất lượng này là chúng ta thỏa mãn được nhu cầu khách hàng. Thì bây giờ ở đây mô hình Thanh là Thanh trồng cây thuốc, thì tại sao Thanh không cho phân vô cơ cho nó lớn nhanh hơn, nó phát triển hơn, có xong lá xong phun luôn đi, phun thuốc vô cơ cho nhanh. Nhưng mà thực chất thì mình phải xem xét là khách hàng mình ai. Khách hàng mình thứ nhất là bệnh nhân sử dụng, thứ hai là các thầy thuốc bốc thuốc á, thứ ba là các công ty dược để mua cái dược liệu ở rừng này, những cây thuốc về họ chế biến thành dược liệu. Thì cái nhu cầu cơ bản nhất cũng như đó là yếu tố an toàn. Cây rừng chính là cộng sinh giúp bà con trồng cây, mà mẹ thiên nhiên chính là người trồng cây giúp bà con, và mình thu hoạch như thế nào thôi. Thì lúc này bà con muốn giữ rừng được, chứ giờ bụng đói kêu bà con giữ rừng không thể nào được. Với điều kiện thời tiết phù hợp, râm mát nhưng vẫn cần có nắng, tại huyện Lâm Bình, khôi nhung được đầu tư giống, thời gian sinh trưởng ngắn và quan trọng là người dân vừa kết hợp việc phát dọn dây leo, đồng thời trồng cây dược liệu dưới tán rừng. Với khoảng 3.000 cây khôi nhung dưới tán 1 hecta rừng, sau một năm trồng, diện tích này có thể cho thu hoạch khoảng 1,5 tấn lá khô sạch, chất lượng cao, không phun thuốc, đạt giá trị khoảng 300 triệu đồng, trong đó lợi nhuận khoảng 200 triệu đồng. Mô hình này của anh Thanh sau một thời gian triển khai cùng bà con nhân dân đã được chính quyền địa phương rất quan tâm, tạo điều kiện, từ đó nhân rộng ra nhiều địa bàn khác. Cái mỗi vùng mỗi nơi nó sẽ có những cây dược liệu khác nhau. Như ở Lâm Bình Thanh đang định hướng trồng khôi nhung, ba kích và hoa vàng là những cây bản địa. Như ở Lạng Sơn nó sẽ là hoa hồi. Ngay tại đây huyện Lâm Bình đây thì cái cây khôi nhung Thanh đang trồng thì cây nó hiện nay có ở rừng tự nhiên. Ngày xưa rất là nhiều. Tuy nhiên bây giờ do khai thác thì bây giờ Thanh chỉ làm một bước, đó là mình để đem giống về mình trồng lại ở rừng thôi. Khi lá khôi mà khi mà hái xong á, thì chúng tôi không có phơi nắng, không có dục xuống đất, mà chúng ta để trên kẹp và chúng ta phơi âm. Ví dụ một số cây á, theo y lý của truyền chúng ta phải phơi âm, là phơi gió, không được trực tiếp ánh nắng mặt trời thì mới đảm bảo dược tính. Nói theo khoa học Tây y là ví dụ những cây có tinh dầu, khi mà có nhiệt độ lên thì nó sẽ mất cái tinh dầu, mà tinh dầu là cái dược tính trong cái cây đó. Mình sẽ lấy hệ sinh thái, mình lấy mẹ thiên nhiên, mình lấy cái hệ sinh thái rừng làm trung tâm mọi hoạt động trong nông nghiệp. Có một giá trị đa dụng của rừng tự nhiên, đó là nhiều cái mục đích lắm. Ví dụ là sinh thái, du lịch sinh thái, đi check-in, khám phá rừng, hoặc là đặc biệt với một cái vườn thuốc tự nhiên thế này nó phục vụ cho giáo dục. Cái rừng mà bị phá rồi thì chúng ta trồng lại lâu lắm, và đánh đổi 70 đến 80 năm nữa. Hiện nay cái động vật chúng ta đã mất nhiều rồi, còn bây giờ cái thực vật chúng ta phải nên giữ. Ở Việt Nam chúng ta đang sống trên cái cây thuốc mà chúng ta không biết giữ, đó là điều đáng tiếc. Vì chúng ta không biết cái thuốc quý, bà con với đi rừng hái vì thu nhập cao.
Anh nghĩ cái mô hình trồng dược liệu dưới tán rừng này nó có nhiều cái lợi ích cho rừng, cho mẹ thiên nhiên, cho thế hệ sau và cho những đồng bào miền núi có một cái cách để vừa giữ rừng vừa làm kinh tế, cải thiện đời sống, để và đặc biệt là con cháu họ về sau có thể là sinh tại đây và chúng ta ở đây lấy vợ lấy chồng và phát triển quê hương chúng ta. Thì tôi thấy đây là tại sao tôi không giúp bà con được, thì tôi muốn làm mô hình này ở một mức độ mình là một người nông dân rất là cơ bản. Cái sản phẩm từ vườn rừng, cái mô hình từ trồng dược liệu chính rừng nó chất lượng do nó ở rừng và nó đẳng cấp từ cách chế biến. Cái điều quan trọng nhất của anh đây là để giữ được cánh rừng tự nhiên.